Chào các bác nha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ các bác kỹ thuật nối tiếp dầm. Vâng, thì theo quy định 1453/1995 về kết cấu thép bê tông toàn khối, quy phạm thi công và nghiệm thu, thì nối tiếp dầm là cái thép lớp dưới không được nối tại bụng dầm, vị trí khoảng 3/4 nhịp dầm. Đấy, thép lớp dưới là mình không được nối tại bụng dầm nhé. Vị trí là khoảng 3/4 nhịp dầm. Đấy, từ tim ra đây mình sẽ lấy như thế này để lấy được 3/4 này. Đấy, mình lấy cái dầm này, cái bụng này mình chia ra, dầm này mình chia ra làm 4 phần bằng nhau. Mình lấy từ tim này. Đấy, mình mô hình này nhá. Đây là tim này. Đấy, làm thế nào mình có nghĩa là không được nối tại bụng dầm, vị trí tại 3/4 nhịp dầm, có nghĩa là ở cái lớp dưới ấy, vị trí khoảng 3/4 nhịp dầm. Giờ mình lấy làm sao để lấy được 3/4 nhịp dầm này, thì đây là một phần này, một phần này, một phần này và một phần. Đấy, đây là hai cái này là hai phần này. 3/4 thì ta sẽ lấy nửa cái này, nửa cái này. Đấy, ta cho cái dầm này là 4 mét, thì cái khoảng 3/4 này đến đây, đến chỗ này là 3 mét, 3 mét nhé. Thì đây sẽ là 50 phân. Đấy, ta nối trong lớp dưới, ta nối trong khoảng 50 phân từ tim cột ra này. Đấy, đây là nối được trong cái đoạn này nhé các bác nhé, lớp dưới này. Đấy, có nghĩa là không được nối tại bụng dầm, mà nối ở cái phần 3/4 nhịp dầm. Có nghĩa là trong 3/4 đấy nó không được nối, nhịp dầm đấy nó không nối, mình sẽ nối cho cái phần 1/4 chia làm đôi đấy. Thì đây là cái này là từ đây là 3 mét không được nối nhé các bác nhé. Thì mình nối đây là 50 phân rồi. Đấy, ví dụ là cho cái này dầm này là 40 mét thì là 3/4 nhịp dầm là không được nối, thì nối ở 1/4 nhịp dầm chia sang đều hai bên 50 phân. Đấy, đấy là nối dầm sắt lớp dưới nhé. Còn nối dầm, nối thép dầm sắt lớp trên không được nối tại cột, vị trí từ tim cột ra bằng 1/4 nhịp dầm. Đấy, công thức cũng là N/4 nhé. Từ tim cột ra là bằng 1/4 nhịp dầm. Đấy, đây là gối này, dầm đi đến đầu này là gối này, đây là gối này. Còn từ đây sang đây gọi là nhịp này, từ hai đầu cột vắt sang nhau đây gọi là nhịp này. Đấy, đây là nhịp nhé, nhịp. Đấy, đây này cũng là N/4, cũng chia là 4 phần ra. Đấy, thì theo cái tiêu chuẩn Việt Nam 4453 thì là 1995 ấy, thì là thép lớp trên không được nối tại cột. Đấy, chỗ cột là có giá trị mô men lớn. Đấy, vị trí này từ tim cột ra 1/4 nhịp dầm, từ tim cột này đến tim cột này ra là đo ra 1/4 nhịp dầm, ta cũng L/4, thì là ta chia ra 4 phần. Đấy, một phần khoảng 1/4 này, đây là 1/4 này, 1/4 này, đây này, 1/4 này, không được nối nhá. Thì ta sẽ được nối trong cái phạm vi này. Đấy, ta được nối trong phạm vi này. Đấy, có thể nối ở giữa đây, cũng có thể nối lệch cái đây, cũng không được, cũng có thể dịch cái đây, nhưng mà sẽ không được nối trong phạm vi 1/4 này. Đấy, có nghĩa là tóm tắt lại là cái nướp sấp trên là các bác nếu nối là nối trong cùng ở giữa nhé, giữa hoặc là lệch giữa một tí không vấn đề gì, tránh cái 1/4 này ra. Đấy, còn nốt thép dưới là các bác tránh cái bụng dầm ra, cái dầm 4 mét hoặc là 3 mét hay 5 mét, nhưng các bác chia ra làm 4 phần. Đấy, chia như cách kia của mình đấy là 4 phần. Đấy, thì mình lấy 2 phần giữa này, sau mình lấy nửa này sẽ được 3 phần là không được nối, thì các bác sẽ nối ở phần này. Đấy. Đấy, nối phần 50 này. Ví dụ cái dầm này 4 mét là nối phần 50 phân này, người ta nói là tránh nối 3/4 bụng dầm. Đấy, thì còn lại là 1/4 của dầm chia đội đều cho hai bên, 1/4, 3/4 không được nối, 1/4 chia đều hai bên là sẽ 50 phân. Đấy, nối đầu là 50 50, trên là tránh nối
ở 1/4 nó này, 1/4 ở tim cột ra này. Đấy là cái kỹ thuật nối sắt dầm là như thế nhé. Cái thứ hai là chiều dài một nối trong dầm. Đấy. Ta sẽ nối trong vùng chịu nén chứ không phải chịu lực uốn. Đây là lực, chỗ này là lớp trên là lực nén này. Đây lực uốn này. Nhưng mà nếu lớp dưới thì đây thì này là lực uốn, và đây là lực nén. Đấy. Chiều dài mối nối thì là theo tiêu chuẩn Việt Nam là ít nhất là 30 đến 40 D. Đấy. 30 D trong ít nhất là 30 đến 40 D. Bình thường là 30 D, còn các công trình lớn là ta có thể nối đến 40 D. Còn nước ngoài thì người ta sẽ nối dài hơn đấy. Dài hơn 5-60 D cơ. Nhưng đây là theo tiêu chuẩn Việt Nam. Ví dụ như là 30 D, ví dụ như cái phi 20, ví dụ cái thép phi 20 thì là nối 30 D là 2 x 3 bằng 6. Đấy. Là 60 phân. Phi 18 là thì là 18 x 30 bằng 54 cm. Đấy, ví dụ là như thế. Giờ ta đến cái quy cách nối. Quy cách nối thì là ta nối buộc hoặc là nối bằng hàn đấy. Nối buộc nối hàn đều được phép, đều cho phép nối buộc nối hàn. Quy cách nối thì ta nối buộc thì ta nối là chồng lên nhau, ví dụ như là ta nối như thế này. Đấy, ví dụ như mình mô phỏng này, ví dụ nối này, một nối này là mình chồng lên nhau này. Đấy. Cây trên cây dưới mình chồng này. Đấy, thì hai đầu này là ví dụ như là sắt phi 20 thì hai đầu này phải ít nhất là phải được từ đầu này đến đầu này là ít nhất phải được 60 phân. Đấy. Và nối nhé, nối ta không nối quá 50% hàm lượng thép trên mặt cắt ngang của tiết diện và phải nối so ne. Đấy, ta không được nối quá 50% hàm lượng thép. Ví dụ như là có 4 cây thì ta chỉ phép nối được 2 thôi, có 2 cây dưới thì ta chỉ phép nối 1. Có 4 cây mặt cắt này, 4 cây thì nối 2, ví dụ như thế. Còn 2 cây dưới nối 1, trên 2 cây trên nối 1. Đấy, ta nối với so ne, ví dụ đến đây ta nối thì rồi ta nối, ta đảo đi, không được để hai mối nối nó cùng liền nhau. Còn nếu mà nối buộc các bác nhá, nếu mà nối bằng buộc ấy, nối bằng hàn thì nó chắc hơn đấy. Từ phi 16 cho nên người ta khuyến khích là hàn, còn không thì vẫn buộc, mà vô tư không ảnh hưởng gì cả. Còn ví dụ như nối buộc ta phải buộc ít nhất là 3 vị trí. Ví dụ như nối buộc như này. Đấy. Đây, đoạn nối đây, ta buộc đây một cái và buộc đây và buộc đây, ít nhất 3 mối nối. Đấy. Đấy là toàn bộ kỹ thuật nối thép dầm. Thì các bác thấy hay về UX thì hãy cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ. Và có bất cứ các bác có bất cứ câu hỏi hay là ý kiến gì thì cứ comment ở phần bình luận, mình sẽ giải đáp các bác trong thời gian sớm nhất. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo.